Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Cổ Nhân, nơi chúng ta cùng nhau khám phá những giá trị trường tồn của triết lý sống cổ xưa. Hôm nay, chúng ta sẽ đi sâu vào một chủ đề đã luôn gây tò mò và khơi dậy nhiều suy ngẫm. Tại sao người trí tuệ luôn chọn cách sống theo tự nhiên? Khi nhắc đến người trí tuệ, chúng ta thường liên tưởng đến những người có khả năng hiểu biết sâu sắc về cuộc sống, nhìn thấu được bản chất của mọi vấn đề và từ đó đưa ra những quyết định sáng suốt. Tuy nhiên, điều gì làm nên sự khác biệt của họ? Tại sao họ lại có khả năng sống một cách tự nhiên, hài hòa với môi trường xung quanh mà không bị cuốn vào vòng xoáy của những đòi hỏi và áp lực cuộc sống hiện đại? Trước hết, người trí tuệ nhận thức rõ rằng mọi thứ trong vũ trụ này đều có quy luật tự nhiên của nó. Từ sự vận hành của vũ trụ, sự tuần hoàn của bốn mùa cho đến sự sinh trưởng và phát triển của vạn vật, tất cả đều tuân theo một trình tự mà không ai có thể thay đổi. Người trí tuệ vì hiểu rõ quy luật này không cố gắng cưỡng lại mà thay vào đó học cách hòa mình vào dòng chảy tự nhiên đó. Điều này không chỉ giúp họ sống an nhiên mà còn đạt được sự cân bằng trong cuộc sống. Không những thế, sống theo tự nhiên còn là biểu hiện của sự tự do nội tâm. Người trí tuệ hiểu rằng sự tự do thực sự không phải là sự tự do về vật chất, mà là sự tự do về tinh thần. Khi sống theo tự nhiên, con người không còn bị ràng buộc bởi những mong muốn, khao khát hay những áp lực vô hình từ xã hội. Thay vào đó, họ chấp nhận mọi thứ như chúng vốn có, sống một cuộc đời không bị chi phối bởi tham vọng hay sợ hãi. Bên cạnh đó, người trí tuệ còn nhận thức được giá trị của sự đơn giản. Họ biết rằng cuộc sống này không cần quá nhiều để đạt được hạnh phúc thực sự. Khi ta đơn giản hóa mọi thứ, ta mới có thể nhìn thấy những điều quý giá thực sự trong cuộc sống, như tình yêu thương, sự an lành và hạnh phúc. Đó chính là lý do tại sao những người trí tuệ luôn chọn sống theo tự nhiên, tránh xa những phức tạp, ồn ào không cần thiết. Cuối cùng, người trí tuệ hiểu rõ rằng sự hài hòa với tự nhiên không chỉ mang lại lợi ích cho bản thân mà còn giúp tạo nên một môi trường sống tốt đẹp hơn cho tất cả mọi người. Khi sống theo tự nhiên, ta không chỉ sống hài hòa với chính mình mà còn với những người xung quanh và cả vạn vật. Đó chính là con đường dẫn đến sự trường tồn và hạnh phúc thực sự. Tại sao người trí tuệ luôn sống thuận theo tự nhiên? Người xưa có câu: cố tình trồng hoa, hoa chẳng nở, vô tâm cấy liễu, liễu lại thành rừng. Đây không chỉ là một lời nhắc nhở đơn thuần, mà là một chân lý sâu sắc về cách chúng ta đối diện với cuộc sống và những mong cầu của mình. Trong cuộc sống, rất nhiều lần chúng ta rơi vào tình trạng cố gắng kiểm soát mọi thứ, mong muốn mọi thứ diễn ra theo ý mình. Tuy nhiên, giống như khi nắm cát trong tay, càng siết chặt, cát càng rơi nhanh. Cuộc đời là một hành trình đầy bất ngờ và không thể đoán trước. Khi chúng ta cưỡng cầu, không chỉ làm mất đi sự tự nhiên của vạn vật, mà còn tạo ra sự căng thẳng và áp lực không cần thiết cho chính mình. Chỉ khi mở lòng bàn tay, ta mới giữ lại được nhiều hơn. Thuận theo tự nhiên không phải là thái độ thụ động hay buông xuôi, mà là sự thông thái trong việc chấp nhận những gì không thể thay đổi và tận dụng tốt nhất những gì mình có. Khi ta mở lòng đón nhận cuộc sống với tất cả những gì nó mang lại, ta sẽ thấy rằng có những điều quý giá chỉ đến khi ta không còn mong cầu. Sự buông bỏ giúp ta thoát khỏi sự ràng buộc của kỳ vọng, từ đó cảm nhận được sự bình an và niềm vui thực sự. Trong thế giới đầy biến động và áp lực hiện nay, sống thuận theo tự nhiên còn giúp ta giảm bớt căng thẳng, tìm lại sự cân bằng và hài hòa trong tâm hồn. Mỗi người trong chúng ta đều có những mục tiêu và ước mơ, nhưng đôi khi thay vì ép buộc bản thân vào những khuôn mẫu cứng nhắc, hãy thử một lần buông bỏ, lắng nghe nhịp điệu tự nhiên của cuộc sống. Bạn sẽ ngạc nhiên khi nhận ra rằng, khi không cầu cảnh, điều bạn mong đợi lại đến một cách tự nhiên và đầy bất ngờ. Sống thuận theo tự nhiên là mở rộng tâm hồn để dòng chảy cuộc sống dẫn dắt ta đến những nơi tuyệt vời mà ta chưa từng nghĩ tới. Chính trong sự buông bỏ và chấp nhận đó, ta sẽ thấy rằng điều tốt đẹp nhất thường đến một cách nhẹ nhàng và tự nhiên, như cánh hoa nở rộ trong bình minh mà không cần phải cưỡng cầu. Người xưa nói, sống chết có số, phú quý do trời. Bởi vậy, với hết thảy sự từ trong cuộc sống, hài thuận theo tự nhiên là lựa chọn tốt nhất. Người ta sở dĩ phiền não phần lớn đều là vì lo được lo mất hoặc canh cánh trong lòng một số sự tình nào đó. Khi truy cầu quá nhiều rồi không đạt được, ta đánh mất đi sự khoái hoạt, hài hòa vốn có mà rơi vào đau khổ. Mọi việc không cần phải cố ý thể hiện.
Hãy dùng tâm thái bình thản và tự nhiên để xử lý mọi vấn đề trong cuộc sống. Chỉ khi thuận theo tự nhiên, chúng ta mới có thể đạt được kết quả tốt nhất. Khi gặp khó khăn mà không tìm ra phương pháp giải quyết, đôi khi tốt nhất là để mọi thứ diễn ra theo tự nhiên. Có một câu chuyện kể rằng, ngày xưa có một vị thư pháp nổi tiếng được mời đến một ngôi chùa cổ để viết một bức hoành phi. Khi ông đang viết, một học trò thân cận ngồi bên cạnh mài rất nhiều mực và thẳng thắn đánh giá từng bức thư pháp mà thầy viết. Sau mỗi bức, người học trò đều nhận xét: "Thưa thầy, bức này không đẹp." Dù vị thư pháp gia đã viết nhiều bức, người học trò vẫn không hài lòng, cho rằng thầy chưa thể hiện hết thực lực. Vị thư pháp gia tiếp tục viết đến 84 bức nhưng vẫn không nhận được lời khen ngợi. Cuối cùng, khi người học trò xin phép ra ngoài, vị thư pháp thầm nghĩ rằng đã tránh được ánh mắt của cậu ta. Ông bình tĩnh viết một bức với tâm thái thoải mái, không lo lắng về kết quả. Khi người học trò quay lại và nhìn thấy bức hoành phi, liền thốt lên: "Đây thực sự là một kiệt tác." Phàm là việc gì, khi chúng ta làm mà canh cánh trong lòng mong muốn đạt được kết quả như ý, thì thường lại thất vọng. Nhưng khi không cầu cảnh, thuận theo tự nhiên, kết quả lại đạt được như mong đợi. Đây chính là điều mà cổ nhân đã nói, không cầu mà tự được. Có một câu chuyện khác kể về Thái Tương, một nhà văn, nhà thư pháp, vị quân quan nổi tiếng thời Bắc Tống. Ông có một bộ râu rất rậm, nên mọi người thường gọi ông là Mỹ Nghiêm Công. Tống Nhân Tông rất thích bộ râu của Thái Tương, nên một lần hỏi đùa rằng: "Ban đêm khi ái khanh ngủ, chòm râu này đặt ở trong hay ngoài chăn bông?" Thái Tương nghe thấy câu hỏi thì giật mình, vì ông chưa bao giờ để ý đến điều đó. Đêm đó, ông hết đặt râu ra ngoài chăn rồi lại đưa vào trong chăn. Nhưng cuối cùng cả đêm ông không ngủ được vì không biết nên đặt ở đâu cho phù hợp. Về sau, ông mới hiểu rằng bình thường không cần để ý đến việc râu ở đâu, chỉ cần để mọi thứ thuận theo tự nhiên là tốt nhất. Kỳ thực, cách con người ngủ hay thức dậy đều là việc rất tự nhiên. Nếu trong lòng có sự chấp nhất, gượng ép, thì lại trở thành trái với tự nhiên. Và khi đã trái với tự nhiên, thì làm sao có thể đạt được sự thoải mái? Trong cuộc sống hàng ngày, nhiều người thường cường điệu bản thân quá mức hoặc truy cầu quá nhiều, dẫn đến thất vọng và đau khổ. Mọi việc không cần phải cố ý thể hiện, chỉ cần dùng tâm thái bình thản đối đãi với mọi sự, thuận theo tự nhiên mà không cần gượng ép mới có thể đạt được hiệu quả tốt nhất. Vậy làm thế nào để đạt đến tâm cảnh này? Trong Đạo Đức Kinh, Lão Tử viết: nhân pháp địa, địa pháp thiên, thiên pháp đạo, đạo pháp tự nhiên, nghĩa là người thuận theo đất, đất thuận theo trời, trời thuận theo đạo và đạo thuận theo tự nhiên. Điều này nói lên rằng con người, trời đất và vạn vật trong vũ trụ cần hài hòa thuận theo quy luật của vũ trụ. Con người trong tâm có đạo, có tiêu chuẩn đúng sai, có lương tri thì sẽ đối diện với mọi việc bằng tâm thái bình thản, dám đối diện để duy trì chính nghĩa. Bởi vậy, trong đạo gia và Phật gia mới có cách nói hộ pháp hộ đạo, ý nghĩa là duy trì tiêu chuẩn của tự nhiên, của vũ trụ và bảo vệ chân lý. Trong cuộc sống, có nhiều sự tình mà tôn giáo hay người có tín ngưỡng nhìn nhận khác với xã hội nói chung. Chẳng hạn, có người không tin vào thần, hỏi rằng nếu có thần, có Phật, có Chúa thì tại sao họ lại để con người khổ đau như vậy? Kỳ thực, thần, Phật, Chúa là những bậc giác giả bảo hộ chân lý tự nhiên, họ không hủy đi quy luật nhân quả thiện ác báo ứng trong thế gian một cách vô lý. Nếu có cứu giúp con người, thì cũng là thuận theo tự nhiên, thuận theo luật của vũ trụ mà bảo hộ, không phải là hiển hiện trên trời phẩy tay một cái để con người hết nạn, hết tội. Có một câu chuyện ngụ ngôn kể rằng, một kẻ lang thang vào chùa, thấy Bồ Tát ngồi trên đài sen nhận cúng bái của mọi người thì vô cùng ngưỡng mộ. Kẻ lang thang đứng đó, buột miệng nói: "Con có thể đổi chỗ ngồi với người một lát không?" Bỗng vang lên tiếng trả lời: "Con không thể, vì con chưa biết yêu cầu của mình bất kính đến nhường nào. Con hãy đứng bên cạnh đây và nhìn đi. Chỉ cần con không mở miệng, không ai sẽ nhìn thấy con." Kẻ lang thang đứng cạnh đài sen, chứng kiến cảnh tượng hỗn loạn, người đến phần lớn cầu xin điều này điều kia. Anh ta cố gắng chịu đựng, không mở miệng. Vài ngày sau, một người giàu có đến trước tượng Bồ Tát cầu xin ban cho một đức tính tốt. Nói xong, ông ta dập đầu đứng dậy, nhưng ví tiền lại rơi xuống đất. Kẻ lang thang muốn nhắc nhở, nhưng nhớ đến điều kiện của Bồ Tát nên ngừng lại. Sau đó, một người nghèo bước vào, nhìn thấy túi tiền, ông thốt lên: "Bồ Tát quả thật linh ứng."
Kẻ lang thang muốn nói rằng đó là đồ người khác đánh rơi nhưng lại kịp im lặng. Cuối cùng, người giàu quay lại và người ngư dân vào chùa xảy ra tranh chấp vì túi tiền. Kẻ lang thang không nhịn được nữa, hô to, dừng tay và kể lại mọi sự. Nhưng sau đó, tiếng nói vang lên, con tưởng rằng mình làm đúng, nhưng vì con, người nghèo không cứu được người thân, người giàu không tu đức hạnh, và người ngư dân sẽ gặp nguy hiểm trên biển. Có người thắc mắc rằng thuận theo tự nhiên có phải là không làm gì cả, để mặc mọi thứ? Thực ra, điều này không đúng. Thuận theo tự nhiên nghĩa là thuận theo sự vận hành của thiên đạo. Mặt trời, mặt trăng và các vì sao đều chuyển động không ngừng, duy trì sự sống cho con người. Con người cũng cần kiên trì làm việc, tuân theo lương tri. Bởi thế, người xưa nói, thiên đạo thủ cần, tức là đạo trời xanh luôn ban thưởng cho người chăm chỉ. Vì vậy, nếu con người không lao động mà mong muốn có cơm dâng nước rót, thì đó là điều không thể. Ngược lại, có rất nhiều sự việc trong cuộc đời diễn ra theo cách mà chúng vốn có. Trong mỗi sự việc, thái độ của chúng ta không nên là lo lắng hay cưỡng cầu, mà là giữ tâm thế thản đáng, duy hộ chính nghĩa. Tâm cần có sự tận tụy, làm việc từ đầu đến cuối nhưng không chấp nhất vào kết quả. Những điều khác sẽ tự nhiên xảy ra theo dòng chảy của duyên phận. Cái gì đáng có trong mệnh thì sẽ tự khắc có được. Trong cuộc đời, con người có được thì cũng có mất. Trên thế gian này, mọi sự việc đều có sự cân bằng giữa hai mặt đối lập, mang lại cho chúng ta những bài học quý giá. Tình yêu có thể mang đến niềm vui vô hạn, nhưng cũng có thể gây ra nỗi đau sâu sắc. Tiền tài giúp ta hưởng thụ cuộc sống, nhưng cũng là nguồn cơn của nhiều phiền não. Thành công có thể đem lại hạnh phúc, nhưng thất bại lại để lại nỗi thống khổ không dễ vượt qua. Mỗi điều mong đợi thường đi kèm với sự sợ hãi mất mát, và mức độ cảm nhận giữa niềm vui và nỗi buồn luôn cân bằng. Có người kiếm được tiền tài nhưng mất đi sức khỏe, gia đình hoặc tình yêu. Có người không đạt nhiều thành tựu trong sự nghiệp nhưng lại có cuộc sống chất lượng và sức khỏe dồi dào. Nhìn thoáng qua điều này có vẻ không công bằng, nhưng thực tế, cuộc sống luôn công bằng theo cách riêng của nó. Người ta thường nghĩ rằng có tiền sẽ hạnh phúc, nhưng điều này không hoàn toàn đúng. Một người nghèo khó có thể tìm được niềm vui chỉ với vài trăm ngàn đồng, trong khi người giàu cần tiêu số tiền gấp hàng chục lần để cảm nhận được niềm vui tương tự. Khi sở thích của một người thay đổi, cảm nhận của họ với mọi thứ cũng thay đổi theo. Có càng nhiều tiền, giá trị của đồng tiền sẽ càng giảm, khiến người ta khó tìm được niềm hạnh phúc từ nó. Có một câu chuyện xưa kể rằng, một ngày nọ, một con cáo đói bụng thấy trong vườn có một cây nho chín mọng, rất thèm được ăn. Tuy nhiên, nó không thể tìm ra cách vào vườn. Sau một thời gian, nó phát hiện ra một lỗ thủng trên hàng rào, nhưng lỗ này quá nhỏ so với thân hình của nó. Buồn bã, con cáo nghĩ ra một cách, nó nhịn ăn 6 ngày liền để cơ thể gầy đi, và rồi dễ dàng chui vào được trong vườn, sung sướng thưởng thức những trái nho chín mọng. Tuy nhiên, sau khi ăn no, cái bụng của nó lại to ra và không thể chui ra ngoài được nữa. Nó sợ bị chủ vườn bắt. Thế là con cáo lại phải nhịn ăn thêm 6 ngày để gầy đi và chui ra được khỏi hàng rào. Cuối cùng, con cáo trở lại tình trạng ban đầu, không thu được gì sau tất cả những gì đã trải qua. Cổ nhân có câu, sao lâm nhất chi, tức là con chim di làm tổ trong rừng cũng chỉ cần một cây là đủ. Con người cũng tương tự, dù có cả thế giới, chúng ta cũng chỉ cần 3 bữa ăn một ngày và một chiếc giường để ngủ. Đoạn văn này đã được điều chỉnh để phù hợp và dễ hiểu hơn, đồng thời giữ nguyên ý nghĩa và thông điệp của bản gốc. Dưới đây là đoạn văn đã được viết lại để giữ nguyên ý nghĩa gốc, nhưng điều chỉnh từ ngữ và câu cú cho hợp lý và mạch lạc hơn. Cho dù chúng ta có đến cả 100 chiếc giường thì cuối cùng chúng ta cũng chỉ ngủ trên một chiếc. Cho dù chúng ta có hàng ngàn đôi giày thì chúng ta cũng chỉ đi được một đôi. Cho dù chúng ta gọi hàng trăm món ăn thì cuối cùng cũng chỉ có thể ăn no bụng. Địa vị và tài phú của mỗi người trong xã hội có sự phân chia cao thấp, nhưng nhận thức về khoái lạc và hạnh phúc lại không có sự phân chia như vậy. Hạnh phúc của người giàu có thể phức tạp hơn, trong khi hạnh phúc của người nghèo lại đơn giản hơn rất nhiều. Đời người có vui cũng có buồn, và đến một lúc nào đó, khi tâm chúng ta đạt đến một cảnh giới nhất định, chúng ta sẽ nhận ra rằng mỗi khoảnh khắc vui hay buồn trong cuộc đời đều đáng trân quý. Mỗi nỗi thống khổ hay khoái lạc,
Mỗi điều chúng ta đạt được hay mất đi đều mang đến cho chúng ta những trải nghiệm và bài học đáng giá. Niềm vui và nỗi buồn có thể đến sớm với người này và muộn với người khác. Có người mất trước được sau, có người được trước mất sau. Nhưng nếu suy ngẫm kỹ, ta sẽ thấy rằng tổng thể của chúng luôn là một lượng không đổi. Chúng ta đã từng vui như thế nào thì khi buồn cũng sẽ trải qua một lượng cảm xúc tương đương. Đứng trước sinh, lão, bệnh, tử, sinh mệnh con người rất yếu đuối. Khi người ta chết đi, không còn sự phân biệt giữa giàu và nghèo. Không thể nói người giàu chết thoải mái hơn và người nghèo chết thống khổ hơn. Có người khi sống đạt được 10 phần thì khi chết cũng mất đi 10 phần, và 10 phần đó là 10 phần đau khổ. Đây có lẽ là sự công bằng tuyệt đối. Người có trước thì mất trước, người có sau thì mất sau, người không có gì thì không mất gì. Tổng số được mất luôn là không. Vì vậy, sống trên đời không nên so đo tính toán quá nhiều, không cần phải quá bận tâm đến được mất thiệt hơn. Người biết đủ và hiểu thấu lẽ được mất, sống thuận theo tự nhiên sẽ có cuộc sống vui vẻ và hạnh phúc nhất. Mọi việc trong đời người đều có nguyên nhân, không có gì là vô duyên vô cớ. Trong cuộc sống, khi gặp phải những sự việc không như ý, chúng ta thường than thân trách phận, oán trời oán đất rằng cuộc sống không công bằng. Nhưng thực ra, mỗi việc xảy ra trong cuộc đời đều có lý do, chỉ là chúng ta sống trong mê muội nên không nhận ra mà thôi. Thời Lương Vũ Đế trị vì Nam Triều, có một người đàn ông rất nghèo khổ mà Lương Vũ Đế từng quen biết. Sau khi lên ngôi, một ngày nọ, khi Lương Vũ Đế đang du ngoạn, ông gặp lại người đàn ông này trên bờ sông. Khi biết rằng người này vẫn nghèo khổ như trước, Lương Vũ Đế nói, ngày mai ngươi đến gặp ta, ta sẽ phong cho ngươi làm chức huyện lệnh. Ngày hôm sau, người nghèo này tìm đến nơi ở của Lương Vũ Đế, nhưng không gặp được ông. Sau đó, người này nhiều lần tìm gặp Lương Vũ Đế, nhưng đều không thể nhận được chiếu thư nhậm chức vì những lý do khác nhau. Có nhiều người thông qua tu luyện mà có thể nhìn thấy nguyên nhân và kết quả của một sự việc nào đó. Người nghèo này nhớ rằng mình từng quen biết một vị tăng nhân có khả năng như vậy, nên đã đến gặp vị tăng nhân để hỏi về nguyên nhân của tình cảnh hiện tại. Trước khi người nghèo mở miệng hỏi, vị tăng nhân đã biết người này muốn hỏi gì và nói, thí chủ đến hỏi ta vì không được phong chức huyện lệnh, đúng không? Người nghèo nói, ngài đã biết điều tôi muốn hỏi, vậy xin hãy ý cho tôi biết lý do. Vị tăng nhân nói, thí chủ sẽ không bao giờ nhận được chức đó. Trong kiếp trước, Lương Vũ Đế từng là vị trai chủ chuyên bố thí nuôi tăng nhân. Thí chủ khi ấy đã từng hứa bố thí cho Lương Vũ Đế 500 lượng bạc, nhưng cuối cùng không giao cho ông ấy. Vì vậy, kiếp này, dù Lương Vũ Đế hứa phong chức huyện lệnh, thí chủ sẽ mãi không nhận được chức ấy vì những lý do khác nhau. Hiểu được mối nhân duyên giữa mình và Lương Vũ Đế, từ đó người nghèo không còn tìm Lương Vũ Đế nữa và cũng không tìm đến người này. Đoạn văn này đã được điều chỉnh để phù hợp và dễ hiểu hơn, đồng thời giữ nguyên ý nghĩa và thông điệp của bản gốc. Phật gia có câu, nhân sinh sống trong mê. Thực tế, khi con người gặp phải chuyện này, chuyện kia, đó không phải là ngẫu nhiên mà đều có căn nguyên và kết quả. Một người chỉ có thể nhìn rõ hết thảy nguyên nhân qua tu luyện sau khi đã được khai trí, khai huệ. Rất nhiều chuyện trong đời không thể thay đổi bằng ý chí con người. Những tranh đấu và chấp trước không buông bỏ chỉ làm tăng thêm thống khổ và tạo nghiệp chứ không thay đổi được sự tình. Vì thế, trong xử thế, làm người phải kính trời, biết mệnh, thuận theo tự nhiên. Mọi việc đừng quá cưỡng cầu và cố chấp, nên giữ tâm bình thản và bình tĩnh để sống an nhiên, tự tại. Thuận theo tự nhiên, không cầu mà tự được. Có một câu chuyện kể rằng, tại một ngôi chùa cổ trên núi, có một lão hòa thượng và một tiểu hòa thượng sinh sống. Một hôm, chùa hết dầu đèn, lão hòa thượng bảo tiểu hòa thượng cầm bát xuống núi mua dầu. Tiểu hòa thượng vội vàng đi mua, nhưng vì quá lo lắng bát dầu sẽ bị đổ, nên chú chỉ chăm chú vào bát dầu mà không chú ý đến con đường. Kết quả là khi về đến chùa, bát dầu đã vơi đi quá nửa. Lão hòa thượng lắc đầu và nói, con hãy xuống núi mua lại một lần nữa. Lần này, tiểu hòa thượng buồn rầu, chán nản, nhưng lão hòa thượng hiểu rõ băn khoăn của chú và khuyên rằng, lần này con hãy chỉ chú ý đến con đường, đừng lo lắng về bát dầu. Kết quả, tiểu hòa thượng mang về chùa nguyên một bát dầu đầy. Đó chính là không cầu mà tự được. Khi chúng ta lo lắng về được mất, tâm trạng không chỉ mệt mỏi mà hiệu quả đạt được cũng không tốt.
Ngược lại, khi có thể buông bỏ và không chấp nhất, chính là đạt đến cảnh giới vô tâm, giống như cấy liễu liễu thành rừng. Trong cuộc sống, con người thường bị mê hoặc bởi vật chất, càng chấp nhất càng lo lắng. Rất nhiều khi, vì ham muốn truy cầu quá đáng mà người ta không đạt được như ý, thậm chí còn rơi vào vực sâu. Nội tâm thoáng đãng sẽ giúp con người dễ dàng trổ hết tài năng, nhìn thấu được mất và tận hưởng cuộc sống nhẹ nhàng, vui tươi. Trong trạng thái ấy, con người có thể làm hết trách nhiệm và thành tựu những gì đáng nên thành tựu. Đây chính là không cầu mà tự được. Không cầu mà được còn có một tầng ý nghĩa khác, đó là người tính không bằng trời tính. Trong cõi minh minh, tự có an bài cho tất cả. Người thiện lương thì hợp với đạo trời, dẫu phúc chưa tới, nhưng họa đã rời xa. Sách cổ viết, không bởi vì con người sợ lạnh mà bỏ đi mùa đông, đất không bởi vì con người chán ghét hiểm trở mà thôi rộng lớn, người quân tử không vì kẻ tiểu nhân mà thay đổi phẩm hạnh của mình. Trời đất có quy luật vận hành nhất định, người quân tử có phẩm hạnh vĩnh cửu, người quân tử có con đường đứng đắn, còn tiểu nhân chỉ tính toán tư lợi. Người quân tử thuận theo đạo trời mà hành xử, chính là người thiện lương. Ông trời có đức hiếu sinh, trời không tuyệt đường con người. Chỉ cần con người biết tôn kính trời, sám hối tội lỗi, thành tâm làm điều thiện, thì dẫu tạm thời ở trong tuyệt cảnh, tự nhiên vẫn sẽ tìm được con đường ra. Người xưa có giảng rằng, khi gõ chuông trong phòng, tiếng vang có thể truyền ra ngoài, con hạc kêu trong đầm nước sâu, âm thanh có thể truyền đến tận không trung. Vì vậy, nếu con người nỗ lực tu dưỡng bản thân, dù không mong cầu vẫn đạt được tất cả. Vạn sự tùy duyên, cưỡng cầu vô ích. Thuận theo tự nhiên là điều mà nhiều người thường bỏ qua khi nói về thành công. Ta không thể nào nhắc đến nó mà không gây hiểu nhầm, nhưng nó chính là mảnh ghép còn thiếu mà ai cũng tìm kiếm. Những người thành công không làm việc cực khổ một cách mù quáng, họ không cố chấp theo đuổi những thứ kém hiệu quả hay không tồn tại. Họ làm việc không biết mệt mỏi, cả ngày lẫn đêm, cho những gì họ thấy mang lại kết quả nhất. Công việc với họ là một lẽ tự nhiên, nếu không, họ sẽ kiệt sức và suy sụp. Dù vậy, đời thường bảo đừng bao giờ bỏ cuộc, nhưng đôi khi, chỉ khi ngừng cố gắng quá mức, những điều tốt đẹp mới bắt đầu xuất hiện. Khi cố gắng cưỡng cầu hạnh phúc và thành công, nó sẽ tránh xa bạn. Nhưng chỉ cần dừng lại, tự nhiên hạnh phúc và thành công sẽ đến. Những gì bạn đạt được trong cuộc đời không bao giờ diễn ra theo kế hoạch ban đầu. Chúng đều là kế hoạch B, những thứ ta làm sau khi thôi ép mình đối đầu với số phận. Khi cố gắng không nghĩ về một điều gì đó, tâm trí bạn sẽ dồn cả vào nó. Bạn càng trốn chạy, càng thấy nó ở khắp nơi. Những người cố gắng đến mức đánh mất bản thân thường không được nhìn nhận. Mọi thứ như nắm cát trong tay, càng giữ chặt lại càng mất nhiều. Hãy nhìn vào cuộc sống của bạn và những người xung quanh. Đôi khi, bạn sẽ cho rằng những người làm ngành dịch vụ phải làm việc cực nhọc hơn sếp của họ. Nhưng chính người trong cuộc lại không nghĩ vậy, vì họ hướng tới những mục tiêu khác nhau. Công việc chỉ cực nhọc khi chúng ta tự ép mình vào buồng, và chúng ta chỉ ép mình vào buồng khi công việc buồn tẻ và nhạt nhẽo. Không ai muốn phó mặc thành công của mình cho cơ hội, số phận hay định mệnh. Nhưng chối bỏ những điều này sẽ khiến bạn kém sức sống. Thỉnh thoảng, con người quên đi thời gian thực tại và hoàn toàn chìm đắm trong công việc. Đó chính là lúc làm việc hiệu quả nhất, và ai làm được điều này mỗi ngày sẽ tiến gần hơn tới thành công lâu dài. Tuy nhiên, bạn chỉ có thể hết mình với công việc khi không phải ép buộc bản thân. Hãy hỏi, hãy bất cứ người thành đạt nào, họ sẽ nói rằng dù chăm chỉ và nỗ lực rất nhiều, nhưng tinh thần thoải mái, thuận theo tự nhiên cũng đóng góp không nhỏ vào thành công của họ. Những nhà văn bị ép cầm bút sẽ không bao giờ viết được áng văn hay. Hãy để mọi thứ diễn ra tự nhiên mà không bị cản trở bởi những nghi ngờ và lo lắng của chính mình. Dù vậy, bạn nên nhớ rằng, người làm việc chăm chỉ sẽ thành công hơn những người chỉ dựa vào tài năng bẩm sinh mà không cố gắng. Nhưng nếu kết hợp cả tài năng bẩm sinh lẫn nỗ lực không ngừng, kết quả bạn nhận được sẽ không đơn giản, chỉ là chuyện thắng thua. Đó chính là lúc nhân tố S được hình thành, là khởi nguồn cho những kết quả tuyệt vời có 102. Đây không chỉ là mẹo vặt để làm việc hiệu quả, cũng chẳng phải chiêu trò để thành công nhanh chóng và dễ dàng. Thuận theo tự nhiên là một phần bất biến trong cuộc sống của chúng ta, là nguồn sức mạnh vĩ đại hơn con người, điều mà ai cũng muốn thấu hiểu và tận dụng. Tự nhiên diễn ra theo lộ trình nhất định.
cơ thể tự hồi phục khi ta không can thiệp vào quá trình chữa lành vết thương. Cuộc sống cũng vậy. Khi không kiểm soát được cuộc sống, ta thường coi đó là điều tiêu cực như mất mát hay bệnh tật. Nhưng sự mất kiểm soát đôi lúc lại có lợi. Có những thứ vượt ngoài tầm tay sẽ dẫn ta đến kết quả tuyệt vời hơn những gì ta tự chọn. Thuận theo tự nhiên là phương châm mà nhiều người nhầm lẫn với lười biếng và thụ động. Nhưng điều này hoàn toàn không đúng. Đoạn văn này đã được điều chỉnh để phù hợp và dễ hiểu hơn, đồng thời giữ nguyên ý nghĩa và thông điệp của bản gốc. Nếu bạn muốn có người yêu, bạn phải dám hẹn hò. Nếu muốn xuất bản tác phẩm, bạn phải dám viết. Tuy nhiên, nếu ép buộc bản thân đến mức căng thẳng và sợ hãi, bạn sẽ khó có thể thành công. Quá chú tâm vào mục tiêu sẽ khiến bạn ám ảnh với sự hoàn hảo, và cuối cùng, chính bạn sẽ tự tay phá hủy kết quả quan trọng nhất. Trong cuộc sống, chúng ta có thể lựa chọn mục tiêu, nhưng không phải lúc nào cũng được lựa chọn cách thức để đạt được chúng. Nếu bạn cần một tri kỷ, bạn sẽ tìm thấy, nhưng có thể không như bạn đã nghĩ ban đầu. Nếu bạn muốn sự nghiệp thành công, bạn sẽ đạt được, nhưng có thể không phải ở lĩnh vực đầu tiên mà bạn thử sức. Chúng ta thường quên mất rằng cuộc đời không giúp ta thành công, mà thành công chính là món quà chúng ta dâng tặng cuộc đời. Và chính chúng ta sẽ là người gặt hái lợi ích từ đó. Đừng bao giờ cầu cưỡng hay tranh giành nhau chỉ vì một điều gì đó. Hãy đón nhận mọi thứ một cách thoải mái nhất. Giống như nắm cát trong tay, hãy thả lỏng và để mọi chuyện thuận theo tự nhiên. Câu chuyện Bồ Tát và kẻ lang thang. Người xưa nói, thuận theo tự nhiên chính là gốc rễ của đạo làm người. Đạo gia cũng giảng về việc phản bổn quy chân, rũ bỏ sự ngu muội và quay về con đường chân chính. Ở đời, mọi sự đều có duyên cớ và đã được an bài từ trước. Tuy nhiên, con người thường muốn can thiệp vào những sự tình ấy mà không hiểu ra đạo lý này. Có một kẻ lang thang đi vào chùa, thấy Bồ Tát ngồi trên đài sen nhận cúng bái của mọi người. Anh ta vô cùng ngưỡng mộ. Kẻ lang thang nói, tôi có thể đổi chỗ ngồi với người một lát không? Bồ Tát trả lời, chỉ cần anh không mở miệng. Kẻ lang thang ngồi lên đài sen, trước mắt là cả ngày hỗn loạn và ầm ĩ. Người đến phần lớn là cầu điều này điều kia. Anh vẫn cố gắng chịu đựng, không mở miệng. Một ngày, một phú ông đến, cầu Bồ Tát ban cho ông một đức tính tốt. Sau khi cầu xong và đứng dậy, ví tiền của ông rơi xuống đất. Kẻ lang thang muốn mở miệng nhắc nhở, nhưng nhớ đến điều kiện của Bồ Tát nên không nói gì. Sau khi phú ông ra khỏi chùa, có một người nghèo bước vào, cầu xin Bồ Tát ban cho ít tiền vì người nhà ông đang bệnh nặng và rất cần tiền. Ông dập đầu cầu nguyện, rồi đứng dậy và nhìn thấy túi tiền rơi trên đất. Người nghèo cảm thấy Bồ Tát hiển linh và cầm túi tiền ra đi. Kẻ lang thang muốn nói rằng đó không phải là hiển linh, nhưng nhớ đến điều kiện của Bồ Tát nên vẫn im lặng. Lúc này, một ngư dân bước vào, cầu xin Bồ Tát ban cho bình an khi ra biển để không gặp sóng gió. Khi ngư dân dập đầu cầu nguyện và chuẩn bị ra về, phú ông quay lại tìm túi tiền của mình và phát hiện nó đã biến mất. Hai người tranh cãi và đánh nhau dữ dội. Kẻ lang thang không thể nhịn được nữa, liền lên tiếng và nói ra sự thật. Tranh chấp nhờ đó mà kết thúc. Bồ Tát nói, ngươi cho rằng mình làm đúng, nhưng hãy xem kết quả. Người nghèo đã không có tiền cứu người thân, phú ông mất đi cơ hội tu đức hạnh và ngư dân có thể gặp nguy hiểm khi ra biển. Nghe xong, kẻ lang thang lặng lẽ rời khỏi chùa. Rất nhiều sự việc đã được an bài theo quy luật tự nhiên, và khi để chúng tiến triển tự nhiên, kết quả thường tốt hơn. Khi đối mặt với mọi việc, ai có thể biết rõ kết quả sẽ ra sao? Yên lặng theo dõi diễn biến chính là một loại năng lực. Thuận theo tự nhiên là một loại hạnh phúc và cũng là cảnh giới của bậc trí huệ. Cuộc sống vô thường, chỉ có bình thản mới có thể bước qua nỗi đau. Vô thường là trạng thái chính của đời người. Khi chúng ta nhìn rõ sự vô thường trong cuộc sống, chúng ta mới có thể bình thản vượt qua mọi nỗi đau. Cuộc sống luôn biến động, hôm nay có thể hạnh phúc, ngày mai có thể gặp khó khăn. Không có hạnh phúc nào là mãi mãi, mà luôn đi kèm với những rắc rối và phiền não. Khi nhìn thấu sự vô thường của cuộc sống, bạn sẽ nhận ra rằng mọi nỗi đau trên đời đều là bình thường. Cuộc sống là vô thường, hãy bình thản đón nhận nó. Dù bạn có chấp nhận hay không, bạn đều không thể thay đổi sự thật rằng con người ai rồi cũng phải trải qua sinh tử. Thay vì trốn tránh nó, hãy thản nhiên đón nhận và để mọi chuyện thuận theo tự nhiên. Trong cuộc đời, chúng ta sẽ xuất hiện những người có duyên. Người nên đến sẽ đến, người nên đi
sẽ đi, dù bạn có muốn hay không. Dù buồn bã đến đâu, việc đối mặt chấp nhận với sinh tử chính là bài học bắt buộc phải có trong cuộc sống. Khi bạn thực sự hiểu được sự vô thường trong cuộc sống, bạn mới có thể học được cách nâng đỡ mỗi ngày và biết cách thiện đãi với những người xung quanh mình một cách chân thành nhất. Mọi sự đều là vô thường. Hãy đối mặt với nó bằng sự lạc quan. Có câu nói, đời người giống như một đường parabol, lúc lên lúc xuống, lúc trầm lúc bập bùng. Sẽ có những lúc đắc ý và cũng sẽ có những lúc tuyệt vọng, chán nản. Dù tình huống có như thế nào, bạn cũng phải học cách đối mặt với nó bằng sự lạc quan. Hãy chấp nhận sự thật rằng không ai có thể thuận buồm xuôi gió cả đời. Bất luận gặp phải tình huống hoàn cảnh nào, bạn cũng phải học cách lạc quan để đối mặt. Một người bị vùi dập không phải là rơm rạ trên người họ, mà chính là mảnh đất hoang trong tim. Một người mạnh mẽ không phải là họ chinh phục được bao nhiêu, mà là có thể chịu đựng được những gì. Cuộc sống có nhiều con đường và lựa chọn khác nhau. Khi rơi vào tình cảnh tồi tệ, càng cần phải học cách bảo trì một tâm thái tốt. Chìm đắm trong nỗi bất hạnh và đau đớn chỉ làm cho chúng ta ngày càng tồi tệ hơn. Học cách cười tươi khi đối mặt với nghịch cảnh mới, có thể thoát khỏi hoàn cảnh nguy khốn từ bên trong. Tình cảm giữa người với người là vô thường. Đường đi khó khăn trắc trở không phải do nước sâu hay núi cao cản trở, mà là do lòng người phức tạp. Khi một người ở địa vị cao, rất khó có thể nhìn thấu nhân tâm và bản chất của con người. Chỉ trong hoàn cảnh nguy khốn của sinh mệnh mới có thể thực sự phân biệt rõ được sự ấm áp, lạnh nhạt của lòng người. Vào thời Hoàng đế Văn Hiến nhà Hán, có đại thần Trạch Công. Khi ông đảm nhận chức vụ cao trong nhà, mỗi ngày khách khứa đầy nhà xe ngựa, sân tất nập nhộn nhịp. Nhưng khi ông mất đi chức quan, lâm vào tình trạng khốn đốn. Kể từ đó, cửa nhà ít người qua lại, tương phản hoàn toàn với trước kia, khiến ông cảm thấy vô cùng phẫn uất. Ông cảm thán và thốt lên rằng, lúc bần hán mới thấu được ai là bạn, ai là bè, ai mới là người thực sự chân thành với ta. Trên thực tế, bản chất của con người là tìm kiếm lợi thế và tránh bất lợi. Một ngày nào đó, bạn sẽ nhận ra ngay cả những người có cùng huyết thống với bạn cũng có thể lạnh nhạt với bạn. Ngay cả những người thân thiết nhất với bạn cũng có thể bỏ rơi bạn. Ngay cả mối quan hệ bạn bè như máu mủ, anh em cũng có thể làm bạn đau lòng. Một ngày nào đó, bạn sẽ hiểu rằng trên thế gian này không có mối quan hệ nào là vĩnh viễn, bất biến, cũng không có tình bạn nào là bền chắc, không thể phá vỡ. Khi bạn xem nhẹ sự thay lòng đổi dạ của thế nhân, xem nhẹ sự lạnh nhạt của thời thế, bạn có thể bình thản đối mặt với biến cố và chung sống hòa bình với mọi thứ xung quanh. Trong những năm cuối đời, Dũng Dáng đã viết phong cảnh đẹp nhất trên đời thực ra chính là sự tĩnh lặng và bình hòa của lòng người. Trong suốt cuộc đời, bà đã trải qua vô số khó khăn và gian khổ. Nhưng cho dù là mưa gió hay rơi xuống vực sâu tuyệt vọng, bà vẫn luôn có thể bảo trì một nội tâm vững chắc và thản đáng. Kỳ thực, đó cũng chính là cảnh giới cao của đời người. Vô thường là trạng thái chính thường của đời người. Khi nhìn rõ sự vô thường trong cuộc sống, chúng ta mới có thể bình thản mà vượt qua mọi nỗi đau. Nhân sinh vô thường, sống tùy duyên mới an nhiên tự tại. Nhà Phật giảng rằng, nhân sinh là vô thường, vạn sự vạn vật luôn luôn biến đổi. Đó là trạng thái bình thường nơi thế gian. Cuộc sống chính là như vậy. Thời gian như nước trôi, vạn vật luôn biến chuyển, bị mất vô thường. Phúc họa đan xen hiểu được đạo lý này mới sống an nhiên tự tại. Có một tác giả từng viết rằng, nuối tiếc là chuyện bình thường. Cô độc cũng là chuyện bình thường. Sinh ra vốn là để nhấm nháp khổ đau, sinh ra là để nhìn rõ sự vô thường, biến đổi trong cuộc sống. Có những người, những chuyện một giây trước vẫn như vậy, nhưng chỉ một giây sau đã đổi thay. Những thứ dù đẹp đẽ nơi thế gian con người cũng khó mà giữ được lâu dài. Thứ cần đến sẽ đến, cần đi sẽ đi, tất cả nên tùy duyên. Thế sự vô thường, được không nên đắc ý, mất không nên sầu bi. Trong tác phẩm nổi tiếng Hồng Lâu Mộng có một câu rằng, đang vui vẻ thì vô thường chợt đến. Cuộc đời con người cũng như vậy. Dù cả đời vinh hoa, phú quý cũng không tránh khỏi phúc họa sớm tối, sinh từ vô thường. Vào thời Xuân Thu Ngô Vương, Phù sai trí báo thù cho cha mình, đánh bại Việt Vương Câu Tiễn, nhưng ông ta sau đó ham vui khoái lạc cuối cùng lại bại trận dưới chính tay Việt Vương. Vì quá xấu hổ sau khi mất nước, Ngô Vương đã tự sát. Nhân sinh vô thường là vậy, bạn sẽ không biết được ngày mai ra sao thế. Sự vô thường vậy nên chớ vội khinh người, chớ phụ mình, chớ khoe khoang.
Câu chuyện về nỗi nhục chui háng của Hàn Tín có lẽ ai cũng biết. Khi đó Hàn Tín rất nghèo. Có một tên vô lại nói với Hàn Tín rằng: "Ngươi dám dùng kiếm của ngươi để đâm ta không? Nếu không dám, vậy thì ngươi hãy chui qua dưới háng của ta đi." Hàn Tín đã chui dưới háng kẻ vô lại đó, và đời sau ca ngợi ông là người có tâm đại nhẫn. Thế sự vô thường, nhiều năm sau, Hàn Tín trở thành vương hầu, còn tên vô lại kia vẫn chỉ là một kẻ tầm thường. Chúng ta không bao giờ biết được một giây sau điều gì sẽ xảy đến, nên khi gặp chuyện thất ý, hãy tin rằng không có điều gì là xấu mãi mãi. Khi gặp chuyện đắc ý, chúng ta cũng cần khắc ghi rằng không có điều gì là tốt mãi mãi. Bởi vậy, bậc trí giả thời xưa luôn giữ tâm bình thản để đối mặt với mọi tình huống, tiếp nhận và thích ứng với nhân sinh vô thường. Đó chính là biểu hiện của trí tuệ. Thích ứng với nhân sinh vô thường là thái độ đúng đắn nhất. Tô Đông Pha, một thi hào lỗi lạc của lịch sử Trung Hoa thời Bắc Tống, từng bị Vương An Thạch vu cáo và ép phải rời khỏi kinh đô, sống lưu đày bên ngoài. Trong thời gian bị trục xuất, Tô Đông Pha coi như không có gì xảy ra, cùng bằng hữu hái rau quả, ếch cá và ủ rượu. Khi bị giam ở Hoàng Châu, ông từng viết: "Trường Giang quanh co toàn cá đẹp, che rậm đầy non ngát hương thơm." Tuy nơi này dân cư thưa thớt, thị trấn hoang vu và lạc hậu, nhưng ông vui vẻ chấp nhận, xây nhà, trồng rau, đào giếng, cày ruộng, tận hưởng cảnh sống điền viên. Trong cảnh sống lưu đầy dài đằng đẵng, ông lại nảy sinh tình yêu với miền đất hẻo lánh này và dành gần trọn thời gian để sáng tác thi ca, thư họa. Sau đó, khi bị lưu đày đến Huệ Châu, Tô Đông Pha viết: "Ngày ăn vải thiều 300 quả, không ngại làm dân đất lĩnh Nam." Ông tự an ủi mình rằng dù cuộc sống có khó khăn đến đâu, ông vẫn có thể không quan tâm thiệt hơn, thuận theo hoàn cảnh và thích ứng với nó. Trong cuộc sống, rất nhiều khi chúng ta gặp phải những khó khăn tưởng chừng không thể giải quyết, nhưng sau một thời gian, chúng ta lại thấy mọi chuyện không phức tạp đến vậy. Mọi chuyện đều là sự sắp xếp tốt nhất. Không có tình cảnh nào mà không thay đổi, cũng không có cuộc đời nào kéo dài mãi mãi. Một năm, 4 mùa thay đổi. Thời tiết khác nhau, một đời vui buồn lẫn lộn. Mọi thứ, dù khổ đau hay đắc ý nhất, rồi cũng sẽ trôi qua. Chúng ta không nên cố chấp vào được mất, không nên quá bám víu vào sự hoàn hảo. Trăng tròn rồi cũng sẽ khuyết, vạn vật chuyển hóa, hoa tươi rồi cũng sẽ héo, nước đầy rồi cũng sẽ tràn. Mọi thứ nên thuận theo tự nhiên, sống tùy duyên mới có thể duy trì được nội tâm bình yên và tĩnh lặng trong thế giới vô thường này. Triết lý sống vô vi thuận theo tự nhiên của Lão Tử là làm mà như không làm, nghĩa là hành động mà không trông chờ vào kết quả. Có những người làm việc mà như không làm, không phải là không làm gì mà là làm với tâm trạng an yên và thư thái, như thể đang ở trong trạng thái thiền định và tĩnh lặng. Càng trưởng thành, con người càng đối mặt với nhiều nỗi sợ hãi. Một trong số đó là nỗi sợ trách nhiệm. Trách nhiệm bao gồm làm việc, và từ góc độ này, chúng ta bắt đầu cảm thấy công việc như một gánh nặng, làm mất đi sự tận hưởng và thư thái. Khi nghĩ đến làm việc, chúng ta thường nghĩ đến căng thẳng, áp lực và rắc rối tài chính, nhưng không thể không làm việc vì đó là cách tốt nhất để sinh tồn trong thế giới mà ai cũng phải lao động. Ngay cả những người tưởng chừng ăn mặc xinh đẹp, đeo trang sức và quần áo hàng hiệu, thực ra họ cũng phải làm việc. Kể cả những rich kid, con cái nhà giàu, đến một lúc nào đó họ cũng phải làm việc. Tuy nhiên, có những người làm việc mà như không làm. Cách họ làm việc tự nhiên như cách họ thở, thật bản năng. Cách làm việc này còn được gọi là vô vi. Không có nghĩa là không làm gì mà là làm việc, nhưng không mong đợi kết quả. Lấy ví dụ, mặt trời không làm gì, nhưng trong phạm vi ánh sáng của nó, không việc gì là không hoàn thành. Có thể bạn đã từng nghe đến học thuyết vô vi của Lão Tử, nhưng ở đây, vô vi không phải là học thuyết mà là chân lý và lối sống. Những người sống vô vi thường an yên và tĩnh lặng. Họ văn minh, nhưng luôn giữ tâm hồn nguyên sơ, không vướng bận lo âu, không lo toan tất bật, không hối hả xô bồ. Mọi thứ diễn ra tự nhiên và nhẹ nhàng như dòng nước chảy. Triết lý sống vô vi thuận theo tự nhiên và không mong đợi vào kết quả. Không ai có thể ép buộc tự nhiên phải nhanh hay chậm lại. Tự nhiên là bản năng, có sinh có diệt và luôn biến đổi theo thời gian của nó. Người sống vô vi hiểu được chân lý này nên chú tâm hoàn thành phần việc của mình, sau đó tự tại đứng sang một bên và sống thuận theo hoàn cảnh. Họ có suy nghĩ, nói năng và hành động theo trái tim và lý trí mách bảo, nhưng không trông chờ vào kết quả.
Giống như mặt trời tỏa sáng, mặt trời không mong đợi lời cảm ơn từ bất cứ ai. Ai quay lưng với mặt trời, ai trốn chạy, ai vươn lên đón ánh sáng của nó, mặt trời đều không để tâm, nó cứ tỏa sáng theo bản năng và giá trị của nó. Như nhà thơ Hafez đã từng nói, thậm chí sau từng ấy năm, mặt trời chưa bao giờ nói với trái đất rằng cậu nợ tôi. Hãy nhìn xem tình yêu có thể mang đến điều gì, nó thắp sáng cả bầu trời. Người sống vô vi không khoe khoang và cũng không kể công, họ không cố gắng chứng tỏ mình. Họ âm thầm làm việc, từ việc nhỏ đến việc lớn đều hoàn thành một cách chót lọt. Họ giữ được bình tĩnh và chậm rãi. Họ học cách đón nhận niềm hân hoan giản đơn bởi hạnh phúc vừa là hành trình, vừa là đích đến. Thuận theo thiên ý, nghe theo thiên mệnh. Trong kinh dịch, hệ từ có câu, nhạc thuận theo thiên ý, nghe theo thiên mệnh. Thiên chi mệnh cố bất ưu, nghĩa là vui với mệnh trời ban cho nên không có gì phải lo lắng. Bậc minh quân và thánh hiền trong các triều đại xưa nay đều là những người thuận theo thiên ý, nghe theo thiên mệnh, trọng đạo và nuôi dưỡng đức. Chính vì vậy, dù có sự tình gì xảy ra, họ vẫn giữ được tâm thái lạc quan, điềm tĩnh và thản nhiên để đối mặt. Trong Tư Trị Thông Giám có ghi lại một câu chuyện như vậy. Thời Nam Bắc Triều, Lý Hầm, vua Tây Lương, là người thiển cận, thường chỉ vì lợi trước mắt mà hành động. Mẹ của ông, Doãn Thái Hậu, là người rất trí tuệ và hiểu biết thâm sâu. Mùa thu năm 42, vua Thư Cừ Mông Tốn của Bắc Lương quyết định đánh chiếm Tây Lương. Để giành chiến thắng bất ngờ, Mông Tốn giả vờ đánh thành Hạo Môn của Tây Tần, rồi rút lui và ẩn náu tại Xuyên Nham. Nghe tin Bắc Lương tấn công Tây Tần, Lý Hâm vô cùng cao hứng và quyết định nhân cơ hội này đánh chiếm đô thành của Bắc Lương. Doãn Thái Hậu nghe thấy thì vội vàng ngăn con trai lại, nói rằng, con thật hồ đồ. Tây Lương là quốc gia mới lập, địa vực nhỏ hẹp, dân cư thưa thớt, khả năng tự vệ còn không đủ, sao có thể đánh chiếm nước khác? Khi Tiên Vương lâm chung, đã khẩn thiết dặn dò con rằng phải cẩn thận dụng binh, bảo vệ đất nước, trấn an dân chúng và chờ đợi thời cơ. Lời Tiên Vương vẫn còn vang bên tai, sao con có thể bỏ qua mà không nghe? Thư Cừ Mông Tốn giỏi về dùng binh, không phải đối thủ mà con có thể đương đầu. Mấy năm nay, người đó vẫn luôn muốn chiếm nước ta. Nước ta tuy nhỏ nhưng đủ để con thực hành thiện chính, tu dưỡng đạo đức và dưỡng dục dân chúng. Nếu Thư Cừ Mông Tốn là kẻ tàn bạo, dân chúng sẽ tự nhiên quy thuận con. Còn nếu đó là người anh minh, con nên phụng dưỡng. Sao có thể hành động thiếu suy nghĩ với hy vọng may mắn thành công? Dùng binh lần này chẳng những tổn thất binh lính mà còn khiến đất nước diệt vong. Dù Doãn Thái Hậu đau khổ khuyên bảo, Lý Hâm không nghe, khăng khăng dẫn đại quân xuất phát. Kết quả, quân Tây Lương rơi vào mai phục của Thư Cừ Mông Tốn, toàn quân bị diệt, Lý Hâm cũng bị giết và Tây Lương bị Bắc Lương chiếm lĩnh. Doãn Thái Hậu cũng bị bắt. Thư Cừ Mông Tốn biết mưu kế của mình không lừa được Doãn Thái Hậu, luôn kính nể tài trí và kiến thức của bà, tự mình đi thăm hỏi. Doãn Thái Hậu gặp Thư Cừ Mông Tốn, sắc mặt không thay đổi, còn thể hiện thái độ xem thường Mông Tốn. Người bên cạnh Mông Tốn nói với Thái Hậu rằng, mạng của bà đang nằm trong tay người ta, sao có thể ngạo mạn như vậy? Doãn Thái Hậu bật cười nói, một bà già như ta, nước mất nhà tan, chẳng lẽ còn phải tham luyến quãng đời còn lại, làm nô bộc cho người khác sao? Người kia thấy kỳ lạ, liền hỏi, con của bà đã chết, quốc gia đã diệt vong, lẽ nào bà không thấy bi thương? Doãn Thái Hậu bình thản nói, sinh tử tồn vong đều là thiên mệnh đã định, ta không phải là một đứa trẻ, sao phải giả bộ bi thương? Thư Cừ Mông Tốn càng thêm kính trọng Doãn Thái Hậu. Ông ta không những không trách mắng mà còn gả con gái của Doãn Thái Hậu cho con trai mình, Thư Cừ Mộc Kiền. Hai gia đình kết thông gia. Chính vì biết chấp nhận mệnh trời, thuận theo ý trời, Doãn Thái Hậu dù nước mất nhà tan vẫn giữ được thái độ lạc quan, bình tĩnh như không có chuyện gì xảy ra. Văn hóa truyền thống có rất nhiều điều bàn về thiên mệnh. Khổng Tử từng giảng, sống chết có mệnh, phú quý do trời. Minh quân các triều đại cũng bằng lòng với số mệnh trời cho, thuận theo thiên ý mà hành. Trong cuốn Thái Bình Quảng Ký có chép rằng, năm thứ 22 Trinh Quáng thời Đường Thái Tông, sao Thái Bạch nhiều lần xuất hiện giữa ban ngày. Thái sử nói đây là điềm báo nữ quân chủ sắp nổi dậy. Một thời gian sau, trong dân gian truyền nhau câu nói, sau 3 đời nhà Đường, nữ chủ võ vương nắm thiên hạ. Hoàng đế Đường Thái Tông lo lắng trước những lời đồn đại này, nên âm thầm tìm Lý Thuần Phong, người tinh thông thiên văn địa lý và kinh dịch, để hỏi về số mệnh của triều đại nhà Đường.
Lý Thuần Phong đáp, số mệnh của Đường Triều kéo dài khoảng 300 năm, nhưng trong cung sẽ có người cướp đi thiên hạ của Lý gia. Hoàng đế Đường Thái Tông nói, vậy thì ta sẽ giết hết người đó để diệt trừ hậu hoạn. Lý Thuần Phong đáp, đây là thiên ý, sức người có thể làm gì được. Người này hiện giờ đã ngoài 20 tuổi, nếu giờ giết chết đi, trời tất sẽ giáng họa xuống nước ta, con cháu nhà Đường càng nguy hiểm hơn. Hoàng đế Đường Thái Tông là người biết nghe lời khuyên can, biết thiên mệnh không thể trái, nên dù biết tai họa đang uy hiếp triều đại, ông vẫn thuận theo thiên ý, không làm chuyện lạm sát, không diệt trừ hậu hoạn. Từ đó, ông không hỏi đến chuyện này nữa. Có rất nhiều nhân vật nổi tiếng trong lịch sử, từ người ẩn cư nơi thâm sơn đến quốc vương một nước, hay thậm chí cả những bậc giác giả đắc đạo, đều biết rằng hết thảy đều là ý trời, sức người không thể kháng cự. Do vậy, chi bằng thuận theo ý trời mà làm việc. Trong tôn giáo, những ghi chép về Đức Phật Thích Ca hay Chúa Giêsu cũng có không ít tiết lộ về thiên cơ ấy. Sống thuận theo thiên lý sẽ mang đến bình an. Trong thời cổ đại, các bậc thánh nhân, những người có đạo đức cao thượng và thông hiểu đạo lý, luôn cho rằng làm người cần đề cao đạo đức. Những tiêu chuẩn mà các bậc thánh hiền đề ra không phải là những điều hoang đường duy tâm, mà thực chất là thiên lý biểu hiện trong cuộc sống. Con người phải sống phù hợp với thiên lý mới có thể tồn tại lâu dài và mong đạt được bình an. Việc lập thân làm người thực ra cũng như vậy. Lời nói và hành động của một người chịu sự chi phối của ý thức và tư tưởng của chính họ. Hành vi của một người sẽ phản ánh suy nghĩ và nội tâm của họ. Người có tâm thiện lương, biết suy nghĩ cho người khác, đạo đức của họ là một phần của thiên lý, mà người xưa gọi là luân lý. Một người giữ vững tiêu chuẩn đạo đức, lời nói thành tâm, việc làm cung kính, tự nhiên sẽ thể hiện ra sự ngay thẳng, chính trực và thiện lương. Nếu một người sống thuận theo thiên lý, họ sẽ được tự nhiên và thần Phật bảo hộ. Ngược lại, người đó sẽ bị cám dỗ và lôi kéo bởi ma quỷ. Những người sống thuận theo lý của trời chắc chắn sẽ ngày càng hưng thịnh, còn những người chống lại lý của trời sẽ phải tiêu vong. Người càng hiểu rõ thiên lý thì càng không thể làm trái, họ luôn suy xét đến hành vi và lời nói của mình, sống hòa hợp và thuận theo tự nhiên, không đi ngược lại với quy luật tuần hoàn của trời đất. Một người có suy nghĩ, tư tưởng, quan niệm đạo đức, lời nói và hành vi không phù hợp với thiên lý, thậm chí chống lại thiên lý, tất sẽ gặp báo ứng. Làm việc ác, dù có thoát khỏi sự trừng phạt của pháp luật nơi con người, nhưng vẫn sẽ bị trời cao trừng phạt. Vạn sự tùy duyên là cảnh giới cao nhất của nhân sinh. Trong cuộc sống, có rất nhiều người và sự việc mà chúng ta dù muốn cũng không thể thoát khỏi, không muốn nghĩ cũng vẫn phải nghĩ. Những điều này được gọi là duyên, thứ mà con người không thể sở thấy, không thể cầu được, chỉ có thể lựa chọn, thuận theo là tốt nhất. Duyên trong thế nhân có rất nhiều loại. Trong biển người mênh mông, gỡ, quen biết và hiểu nhau đã là một loại duyên khiến người ta phải quý trọng. Trong cuộc sống, có nhiều duyên chỉ là thoáng qua, như cùng nhìn thấy nhau trên đường, cùng trú mưa dưới mái hiên, hay cùng chờ xe tại trạm xe buýt. Những người gặp mà thấy đó đều là có duyên với chúng ta. Cho dù trong đại dương mênh mông, hai con cá bơi lội vô tình gặp nhau cũng là vì trong sinh mệnh của chúng có duyên với nhau. Vì vậy, khi chúng ta nắm trong tay điều gì, hãy quý trọng. Khi mất đi, cũng đừng quá tiếc nuối sầu bi. Nhân sinh nên tùy duyên, thuận theo duyên, vì duyên không thể cưỡng cầu, cũng không thể tìm kiếm mà có được. Chúng ta thường nghe câu, hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương phùng. Người khác ở xa ngàn dặm, nếu có duyên thì vẫn gặp gỡ, còn vô duyên thì dù đối diện cũng không thể gặp nhau. Trong hành trình cuộc đời, chúng ta gặp nhiều người có duyên nhưng chỉ là khách qua đường. Cũng có người trở thành bạn bè thân thiết, thậm chí là người bạn đời. Đời người có quá nhiều điều không thể biết trước, chỉ một ý niệm, một quyết định có thể giúp ta nắm bắt hoặc bỏ lỡ một lần duyên. Khi chúng ta tiếp nhận một ai hay một điều gì đều là vì duyên, mà bỏ qua cũng là vì duyên. Hết thảy đều là do duyên đã định trước trong sinh mệnh và trong cuộc sống. Duyên phận của con người là một loại quan hệ nhân quả. Nhà Phật cho rằng, duyên phận của đời người, bất luận là ác duyên, thiện duyên hay tình duyên, đều là kết quả của hồi báo từ nhiều đời, nhiều kiếp. Tri âm tri kỷ là một loại duyên. Trong biển người, gặp gỡ là khởi duyên, quen biết là tục duyên, thân nhau là định duyên.
Xưa kia, Trung Tử Kỳ và Du Ba Nha không cần lời giới thiệu hay bày tỏ, chỉ một khúc Cao Sơn Lưu Thủy làm rung động tâm linh mà trở thành đôi bạn tri kỷ. Đây là sự va chạm của tâm linh với tâm linh, là sự gặp gỡ của tri âm và tri âm. Duyên phận tự nhiên không thể cưỡng cầu, lòng người hướng thiện mới có thể kết được thiện duyên. Khi ở cùng người khác, dù chỉ trong khoảnh khắc, cũng nên truyền tấm lòng lương thiện cho đối phương. Đó là cách quý trọng duyên tốt nhất. Bởi vì trong cuộc đời, thuận theo duyên mà không quên khuyến thiện chính là đặt nền tảng tốt đẹp cho tương lai. Người tu luyện thời xưa để hóa giải ác duyên, lan tỏa thiện duyên thường mang một đôi giày rơm, một cây gậy và một chiếc bát đi vân du khắp nơi. Khi đói thì xin cơm, khi mệt thì xin ở nhờ một đêm. Họ gọi đó là hóa duyên. Mặc dù cuộc sống có khó khăn và đói khổ, nhưng họ lại rất thanh thản. Mỗi ngày, họ có thể sống không lo lắng, không u sầu, xem bốn biển là nhà. Mỗi bước chân đều đi kèm với tâm vô dục, vô cầu. Tùy duyên là một loại trí tuệ, nhưng tùy duyên không phải là phó mặc hết thảy sự việc, và con người ở cõi hồng trần cũng không phải là buông xuôi để chỉ theo đuổi sự vui chơi giải trí. Thực chất, tùy duyên là bồi dưỡng cho bản thân một tâm thái bình tĩnh trước mọi chuyện, xem nhẹ được và mất, danh và lợi trong cuộc đời. Duy trì một tâm thái bình thản là cảnh giới cao nhất của đời người. Chỉ cần thuận theo duyên, dù là bầu trời trong xanh hay u ám, đường đời gập ghềnh hay bằng phẳng, trong lòng vẫn sẽ bình an và thản đáng. Trong thời gian có hạn của cuộc đời, biết tùy duyên và quý trọng duyên sẽ giúp sống rộng rãi và giải thoát hơn. Đối mặt với duyên phận, đừng tìm kiếm hay phiền não. Khi duyên đến, hãy trân trọng và quý trọng. Khi duyên đi, nên thuận theo duyên. Sống thuận theo tự nhiên là tốt nhất. Câu chuyện thiền Phật giáo về tùy duyên dạy rằng, tùy duyên trong cuộc sống là sống không câu nệ và chấp trước bất kỳ sự việc nào, dù là thuận lợi hay khó khăn. Những việc đã và đang diễn ra đều là bài học làm thêm vốn kinh nghiệm cho bản thân, dù là việc tốt hay xấu, đem đến thành công hay thất bại. Tùy duyên không phải là phó thác cuộc đời cho số phận, mà là biết cách ứng xử linh hoạt và hài hòa với mọi hoàn cảnh, tận dụng mọi cơ hội để phát huy bản thân và cống hiến cho đời. Câu chuyện về vườn cỏ trong thiền viện diễn ra vào ngày Tam Phục, mùa nóng oi bức nhất trong năm, khi cả vườn cỏ trở thành thảm cỏ khô vàng. Chú Tiểu được giao nhiệm vụ dọn sạch đám cỏ này, nhưng sư phụ nói, hãy đợi trời mát. Mặc dù trong thời gian Trung Thu, sư phụ đã mua một bao hạt cỏ giống và bảo chú Tiểu gieo hạt. Gió mùa thu thổi bay đi phần lớn hạt giống. Chú Tiểu lo lắng, nhưng sư phụ lại bảo không sao. Tiếp đó, chim đến mổ ăn hạt giống và mưa dữ dội vào nửa đêm làm cuốn trôi hạt giống. Dù chú Tiểu lo lắng, sư phụ vẫn giữ thái độ bình thản, giải thích rằng mọi việc đều thuận theo duyên. Hơn nửa tháng sau, một vùng đất trơ trụi đã mọc lên những mầm cỏ non xanh biếc, thậm chí ở những ngóc ngách không được gieo trồng. Chú Tiểu vui sướng và sư phụ gật đầu, giải thích rằng tùy duyên không có nghĩa là phó thác cuộc đời cho tự nhiên hay xã hội. Tùy duyên là hòa mình vào tự nhiên để cải thiện nó và dấn thân vào xã hội để góp phần điều chỉnh những hành vi xấu đang tồn tại. Những việc đã và đang diễn ra trong cuộc sống đều là bài học làm tăng vốn kinh nghiệm cho bản thân, dù là việc tốt hay xấu, đem đến thành công hay thất bại. Những kinh nghiệm này giúp chúng ta vận dụng trong cuộc sống hiện tại và tương lai, tiếp nhận và ứng đối với những gì đang và sẽ diễn ra. Con người, xã hội và điều kiện cuộc sống luôn thay đổi và vận động. Đây là sự tồn tại hoàn toàn hiện thực và khách quan. Chúng ta không thể trốn tránh những gì đang diễn ra. Ngược lại, chúng ta cần phải đối diện, có bản lĩnh, tiếp nhận và giải quyết dựa trên điều kiện vốn có và đang diễn ra. Cần hòa mình vào quy trình cuộc sống để phát huy và cống hiến những gì tốt đẹp mình đang có và xã hội đang cần. Biểu hiện của nước là hình ảnh của lối sống tùy duyên. Nước, dù ở điều kiện nào, môi trường nào, vẫn thích ứng và linh hoạt, là hình mẫu của sự tùy duyên bất biến. Tùy duyên để thuận theo nguyên lý cuộc sống, bản chất cuộc sống. Sống đời mà không mất đạo, với tinh thần này, chúng ta có thể hiện hữu khắp nơi, hiện hữu trong từng ý niệm và cử chỉ hành vi. Nếu chúng ta có thể sống và vận dụng tinh thần tùy duyên bất biến, chúng ta sẽ luôn duy trì ánh sáng của tự tâm, không bị cám dỗ lôi kéo và không bị bất kỳ hiện tượng hay sự vật nào làm cản trở hay đánh mất giá trị cuộc sống. Câu chuyện về lão hòa thượng xưa kể rằng, có một lão hòa thượng sống trong ngôi chùa cổ trên núi cao. Một ngày,
Có vị khách ghé thăm chùa và biết rằng lão hòa thượng đã tu hành đắc đạo, bèn hỏi ông về những gì đã làm trước khi đắc đạo. Lão hòa thượng trả lời rằng ông chẻ củi, gánh nước, nấu cơm. Người khách tiếp tục hỏi, vậy sau khi đắc đạo thì sao? Lão hòa thượng đáp, sau khi đắc đạo tôi vẫn chẻ củi, gánh nước, nấu cơm. Người khách băn khoăn hỏi tiếp, vậy đắc đạo có nghĩa là gì? Lão hòa thượng từ tốn giải thích rằng, trước khi đắc đạo, khi chẻ củi tôi nghĩ về việc gánh nước. Khi gánh nước tôi nghĩ về việc nấu cơm. Khi nấu cơm tôi lo lắng về việc ngày mai sẽ phải chẻ củi, gánh nước. Sau khi đắc đạo, khi chẻ củi tôi chẻ củi. Khi gánh nước tôi gánh nước. Khi nấu cơm tôi nấu cơm. Nguyên nhân thực sự của mọi đau khổ và bi ai trên đời chính là do con người không thể buông bỏ tâm phàm, không thể tùy duyên, tùy phận. Chỉ khi đối xử với mọi chuyện một cách ung dung tự tại, tùy duyên, người ta mới tìm được sự thanh thản đích thực trong tâm hồn. Cuộc sống vốn không bao giờ luôn thuận buồm xuôi gió. Trời cao không phải ngày nào cũng quang đãng, cầu vồng chỉ xuất hiện sau cơn mưa lớn. Ngày vui và ngày buồn chính là đan xen. Đó là sự tùy duyên của đất trời và vũ trụ. Hiểu được điều ấy, bạn sẽ thản nhiên đối diện với đời. Gặp chuyện vui cũng không quá phấn khích, trước sự buồn cũng chẳng âu sầu bi thương. Với tâm thái tùy duyên, bạn sẽ nhận ra rằng dù bầu trời có mây đen mù mịt hay rực rỡ ánh vàng, con đường đời dù trắc trở chông gai hay thanh thản muôn lối, trong lòng mình vẫn có cảm giác điềm tĩnh và bình yên. Tùy duyên không có nghĩa là cưỡng cầu, nhưng cũng đừng quá buông xuôi, qua loa và cẩu thả. Hãy biết nắm bắt cơ hội, đối nhân xử thế thuận theo nhân duyên và giữ trái tim từ bi, khoan dung và độ lượng. Đó mới là tùy duyên thật sự. Kỳ thực, tùy duyên không phải chuyện dễ làm, phải là người có cảnh giới tư tưởng nhất định mới thực sự thấu hiểu và làm tốt điều này. Tùy duyên ở đây không phải là tùy tiện hay đi theo một cách vô nguyên tắc, mà là thuận theo tự nhiên, không oán hận, không nóng nảy, không cưỡng cầu. Vậy thế nào là duyên? Tất cả vạn sự vạn vật trên đời này đều liên quan với nhau bởi một chữ duyên, bất luận là nhân duyên, cơ duyên, thiện duyên đều tồn tại mọi lúc. Nhưng tùy duyên cũng có hai mặt, tích cực và tiêu cực. Tận tâm hành thiện, không so đo kết quả được mất, lấy thái độ tùy duyên mà đối diện với sự đời, đó là tùy duyên tích cực. Vừa không cưỡng cầu lại, có thể nắm giữ được cơ duyên. Ngược lại, lấy lý do tùy duyên để không làm tròn bổn phận, phó thác cho số phận, không mong cầu tiến lên, trốn tránh việc khó khăn, thì chính là một dạng cực đoan của tùy duyên, trở thành cái cớ để biếng lười, phó mặc. Tùy duyên khác với tùy tiện. Tùy tiện là làm việc qua loa, không có nguyên tắc, lập trường và trách nhiệm. Tùy duyên là thuận theo nhân duyên. Nhìn thấu từ đó, có được sự ung dung lạc quan, đứng ngoài được mất. Với tâm thái tùy duyên, chúng ta sẽ thản nhiên đối diện với mọi biến cố của đời, tìm thấy sự bình yên và an lạc trong từng phút giây hiện tại. Hiểu 5 quy luật đối lập của đời người sẽ giúp sống tự tại. Thế giới tồn tại với những quy luật của nó và con người cũng vậy. Mục đích cuối cùng của cuộc đời chính là tìm thấy hạnh phúc. Càng trải qua nhiều khổ đau và mất mát, chúng ta càng khát khao được vui vẻ nhiều hơn. Thế nhưng, hạnh phúc hay không còn tùy thuộc vào cách nhìn nhận và tư duy của mỗi người. Với những chuyện diễn ra, chiêm nghiệm 5 mặt đối lập sau đây để có cái nhìn đúng đắn về cuộc đời. 1. Thành hay bại, đều tự bạn quyết định. 2. Được và mất. Được mất tùy duyên, tâm không cưỡng cầu. Như Bồ Đề Đạt Ma đã dạy, không nên quá đặt nặng chuyện được và mất. Mọi thứ đến và đi đều phải tùy duyên, trong lòng không được cưỡng cầu mới có thể hạnh phúc và giữ vững sơ tâm. Chỉ khi làm được điều này, trong lòng mới thực sự tự do và tự tại. Có một câu chuyện như sau. Một phú ông và một ngư dân cùng tắm nắng trên bãi biển. Phú ông hỏi ngư dân rằng, ông đã làm việc cực khổ cả đời, kiếm được rất nhiều tiền, giờ có thể hưởng thụ cuộc sống. Thế nhưng, ngư dân như anh sao chỉ nằm lười biếng ở đây mà không đi trải lưới? Ngư dân trả lời rằng, tôi cũng đã làm việc hơn nửa đời người rồi, tiền kiếm được chẳng bao nhiêu. Nhưng sáng sớm tôi đã trải lưới đến chiều, còn có thời gian nằm tắm nắng giống như anh, ngày nào cũng vậy. Phú ông không biết nói gì thêm. Câu chuyện trên phản ánh một điều. Cuộc đời con người là sự chuyển đổi liên tục giữa được và mất. Chúng ta không ngừng có được và mất đi, chỉ cần điềm nhiên chấp nhận và đối mặt, vì cuộc sống đã là một vòng tuần hoàn sẵn có. Mọi sự vật đều chứa đựng hai mặt đối lập, trong lợi có hại, trong hại có lợi.
Những điều xảy ra trên đời cũng vậy, trong tốt có xấu, trong xấu có tốt. Ví dụ, cơ thể khỏe mạnh là điều tốt, nhưng bên trong có thể chứa sự bất ổn. Nhiều người cảm thấy khỏe mạnh và chủ quan, thức đêm liên tục ăn uống độc hại như rượu, chè, thuốc lá, dẫn đến cơ thể xuống cấp nghiêm trọng. Dù sinh bệnh là chuyện xấu, nhưng trong cái rủi lại có cái may. Nhiều người mắc bệnh tiểu đường hoặc cao huyết áp đã quyết tâm cai rượu bia, rèn luyện lối sống lành mạnh, mà trân quý cơ thể và người thân hơn. Về vấn đề giàu và nghèo, người nghèo cần có trí tuệ, còn người giàu cần khiêm tốn. Khoảng cách giàu nghèo luôn tồn tại, nhưng điều quan trọng là phải biết giữ trí và khiêm tốn. Dù xuất thân từ gia đình nghèo túng, nếu có chí nỗ lực phấn đấu, cũng sẽ có ngày thay đổi số phận. Ngược lại, người giàu cần khiêm tốn, không kiêu ngạo hay tỏ vẻ, thì tài sản mới bền lâu. Cuộc sống đủ đầy không mãi mãi, người nghèo mà suốt ngày chỉ biết than vãn và không nuôi dưỡng ý chí thì sẽ mãi nghèo. Hiếm có ai giữ vững được sơ tâm khi đứng trước lợi lộc. Nhiều người sau khi trở nên giàu có, thay đổi cách sống, quên mất lương thiện và tiết kiệm, dẫn đến kết cục đắng cay. Khổ và lạc, buồn hay vui đều là tự mình định đoạt. Đau khổ và hạnh phúc là hai mặt đối lập nhưng lại tồn tại cùng nhau. Niềm vui cực hạn thường chứa đựng khổ hạnh. Buồn hay vui suy cho cùng chỉ là tâm thái của con người, phụ thuộc vào tư duy chủ quan. Một người không thích cà phê sẽ thấy nó rất đắng, trong khi người thích cà phê sẽ cảm nhận được sự đậm đà và dư vị ngọt ngào. Sự sinh và tử là điều thường tình. Người sống phải theo đuổi giá trị, còn khi chết nên thuận tự nhiên. Do đó, phải có sự tôn trọng bản thân và trân quý sinh mạng. Mỗi người đều có cách lý giải và nhìn nhận khác nhau về những chuyện phát sinh. Tuy nhiên, cốt lõi vẫn là đối xử tốt với cuộc sống của bản thân và thản nhiên đón nhận kết cục. Người có thể nhìn thấu sinh tử trong tâm sẽ có được sự bình lặng và an tĩnh, từ đó mới có thể nhìn nhận theo nhiều cách khác nhau về sống và chết. Đạo trị quốc của cổ nhân, thuận theo tự nhiên. Theo cổ nhân, thuận theo tự nhiên là lý niệm thâm sâu và cốt lõi trong văn hóa truyền thống phương Đông. Họ cho rằng con người là một tiểu vũ trụ, có sự đối ứng và hòa hợp với vũ trụ và tự nhiên. Vì vậy, người xưa tuân thủ cách sống và làm việc thuận theo trời đất, tự nhiên và hiện tượng thiên văn. Một đặc điểm quan trọng của cách sống thuận theo tự nhiên là thuận thế, thuận theo hình thế. Một ví dụ là minh chủ thời xưa, Đại Vũ, trị thủy bằng cách thuận theo ngũ hành đặc tính của nước, quan sát địa hình, căn cứ vào thế nước và chọn phương pháp khéo léo để dẫn lũ ra biển lớn. Sau 13 năm, Đại Vũ đã thành công trong việc trị thủy và tạo phúc cho dân chúng. Ngược lại, cha của Đại Vũ là ông Cồn đã dùng cách xây dựng công trình đê đập để ngăn chặn lũ. Nhưng phương pháp này đi ngược với đặc tính của nước, dẫn đến lũ lụt liên tục và phá vỡ các con đê, không có hiệu quả và gây tai họa lớn cho dân chúng. Trong dân gian còn lưu truyền một câu chuyện ngụ ngôn rằng một ngày nọ, gió và mặt trời thi đấu để xem ai mạnh mẽ hơn. Họ thách thức nhau bằng cách xem ai có thể khiến một người trên mặt đất cởi quần áo. Gió, cậy vào sức mạnh cường đại của mình, đã thổi những cơn cuồng phong để lôi quần áo của người đó ra. Nhưng gió càng mạnh, người ta càng giữ chặt quần áo, kết quả là người đó bị ngã. Còn quần áo thì càng quấn chặt hơn. Mặt trời, thấy vậy, mỉm cười và từ từ tỏa ra luồng nhiệt làm ấm mặt đất. Khi nhiệt độ tăng lên, người ta cảm thấy nóng hơn và tự cởi bớt quần áo ra. Đây là kết quả của hai loại trí tuệ khác nhau. Một bên là thuận thế, còn một bên là nghịch thế. Các đời minh quân trong lịch sử khi trị quốc cũng đều theo đuổi cảnh giới vô vi, tức là trị thuận theo tự nhiên. Trong cách trị quốc có phân chia thành hoàng đạo, vương đạo, bá đạo và các phương pháp khác như dùng nho trị quốc, đạo trị quốc hoặc pháp trị quốc. Nhưng các bậc minh quân nói chung đều vận dụng tổng hợp các phương pháp để trị quốc, chứ không chỉ dùng một cách nào. Vô vi mà trị là thành tựu cao nhất của thuận thế trị quốc. Trong lịch sử, Hoàng đế Nghiêu và đế Thuấn đã đạt tới cảnh giới này. Sách Hoài Nam Tử viết về hoàng đế rằng sau khi trị vì thiên hạ, dân chúng không nhặt của rơi trên đường, đêm ngủ không cần đóng cửa, thiên hạ không có trộm cắp, ngoài chợ mua bán không có lừa gạt, người dân không tranh giành lẫn nhau mà còn nhường nhịn từ miếng ăn. Sách Ẩn Sĩ Truyện viết rằng khi đế Nghiêu trị vì thiên hạ, cuộc sống của dân chúng thái bình, hài hòa, mọi người sống thong dong tự tại, chăm lo làm ăn mà không lo âu sợ hãi. Một lão nông trên ruộng bên đường hát rằng
Mặt trời mọc thì làm việc, mặt trời lặn thì nghỉ ngơi, đào giếng để uống nước, cày ruộng để ăn. Cảnh tượng đó giống như một nơi tiên cảnh giữa nhân gian. Phong tục và đạo đức của dân chúng nhờ sự cai trị theo đạo thuận thế vô vi đem lại không phải là điều có thể đạt được trong thời gian ngắn. Nó cần phải trải qua giáo hóa và dẫn dắt lâu dài để khiến dân chúng quy về đại đạo, phù hợp với tự nhiên và làm theo đạo mà không cần sự can thiệp của đế vương triều đình. Đạo gia cho rằng vạn vật trong thiên hạ đều sinh ra từ tự nhiên, từ đạo bản tính tiên thiên của con người. Tuy nhiên, hậu thiên dần dần khiến con người xa rời tự nhiên và đạo, giống như sông Trường Giang và Hoàng Hà, lúc đầu đều chảy về biển rộng. Nhưng do bùn đất, cát đá làm tắc nghẽn, khiến dòng chảy thay đổi và không thể chảy về biển lớn nữa, gây ra tai họa. Các bậc quân vương hiểu đạo thay vì áp đặt cưỡng chế dân chúng sẽ chọn cách khai thông và dẫn đường, lấy mình làm gương để giáo hóa đạo đức cho dân chúng, khiến họ quay về với bản tính tiên thiên và đại đạo. Để làm được điều này, quân vương phải có đạo đức nghiêm khắc, trí tuệ cao lớn. Khi đức hạnh của bản thân tỏa sáng như vầng thái dương trên đại địa, dân chúng tự khắc cũng sẽ noi theo, thiên hạ sẽ thuận theo đường lối và ngày càng tốt đẹp hơn. Câu chuyện này cho chúng ta một bài học quan trọng về cách ứng xử trong cuộc sống. Đôi khi chúng ta cố gắng áp đặt sức mạnh hoặc kiểm soát mọi thứ theo cách của mình, chúng ta thường không đạt được kết quả như mong muốn. Thay vào đó, khi chúng ta biết cách hòa mình vào hoàn cảnh và ứng xử một cách linh hoạt, chúng ta có thể đạt được những kết quả tốt hơn. Khi nhìn lại lịch sử, các bậc minh quân đã luôn tìm cách trị quốc bằng cách thuận theo tự nhiên. Những vị vua như Đế Nghiêu, Đế Thuấn đã áp dụng phương pháp này và tạo ra thời kỳ thái bình, hạnh phúc cho dân chúng. Họ không áp đặt, không cưỡng chế, mà biết cách dẫn dắt dân chúng để hòa mình vào quy luật tự nhiên. Chúng ta cũng học được từ những câu chuyện về thành công và thất bại của các bậc quân vương rằng cuộc sống là sự kết hợp của các yếu tố đối lập. Thành công không phải là kết quả của sự cưỡng ép, mà là khả năng thích ứng và hòa mình vào hoàn cảnh. Như sông Trường Giang và Hoàng Hà, những con sông lớn cuối cùng phải học cách điều chỉnh dòng chảy của mình để tránh các trở ngại. Vì vậy, hãy nhớ rằng trong cuộc sống, điều quan trọng là biết cách thích ứng với hoàn cảnh, không cưỡng cầu và giữ cho tâm hồn luôn bình an. Chúng ta phải học cách hòa mình vào quy luật tự nhiên và đối mặt với thử thách một cách điềm tĩnh. Giá trị của việc sống thuận theo tự nhiên. Trong cuộc sống, chúng ta cũng nên học cách thuận theo tự nhiên, không cưỡng cầu mà hãy để mọi thứ diễn ra theo cách của nó. Điều này không có nghĩa là chúng ta phải buông xuôi hoàn toàn, mà là biết cách tận dụng cơ hội, ứng xử linh hoạt với mọi tình huống. Sự ảnh hưởng của sự dẫn dắt bằng gương. Những nhà lãnh đạo có phẩm hạnh cao, hành xử đúng mực và trí tuệ sẽ tự nhiên thu hút sự tôn trọng và noi theo của người khác. Khi phẩm hạnh và trí tuệ của bạn tỏa sáng, bạn sẽ dẫn dắt người khác đến với con đường đúng đắn mà không cần phải ép buộc. Nếu bạn thấy những bài học này có ích, hãy chia sẻ video này và nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ các nội dung hấp dẫn khác trên kênh Audio Cổ Nhân. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các video sau.